Eru tiếp tục. Cô đã hỏi tại sao The Domain và các nền văn minh khác không hạ cánh xuống trái đất hoặc làm cho sự hiện diện của họ được biết đến. Hạ cánh xuống trái đất? Cô nghĩ chúng tôi điên à? No. Phải là một ESP vô cùng dũng cảm mới dám đi xuống bầu khí quyển và hạ cánh xuống trái đất. Bởi đây là một hành tinh tù tội với một lượng dân số tâm thần mất kiểm soát. Không ai dám mạo hiểm bị mắc kẹt như những thành viên lực lượng viễn chinh The Domain đã bị bắt ở dãy Himalaya cách đây 8.200 năm. Không ai biết được những ESP trên trái đất sẽ làm gì. Chúng tôi không có kế hoạch đầu tư nguồn lực lớn để kiểm soát khu vực này ngay bây giờ. Nó sẽ diễn ra trong tương lai không xa, khoảng 5.000 năm nữa. Tại thời điểm hiện tại, chúng tôi không ngăn cản việc thả ESP mới từ các hệ hành tinh thiên hà vào đây. Hơn nữa, trái đất vốn dĩ là một hành tinh không có tính ổn định cao, không thích hợp để định cư lâu dài hoặc sống lâu dài cho bất kỳ nền văn minh bền vững nào. Đây cũng là một phần lý do tại sao nó được sử dụng như một hành tinh nhà tù. Wow. Eru giải thích. Không có bất kỳ chủng tộc nào muốn sống lâu dài ở đây nếu biết rõ 7 lý do sau. 1. Các khối đất lục địa của trái đất đang trôi nổi trên biển dung nham nóng chảy bên dưới bề mặt, khiến các khối đất liền bị nứt, vỡ vụn và trôi dạt liên tục. 2. Do bản chất lỏng của lõi, hành tinh này chủ yếu là núi lửa và phải hứng chịu động đất và các vụ phun trào do núi lửa. 3. Cực trái đất dịch chuyển hoàn toàn khoảng 20.000 năm một lần. Điều này gây ra sóng thần và những biến đổi khí hậu kinh hoàng. 4. Trái đất ở rất xa trung tâm thiên hà và xa so với bất kỳ nền văn minh thiên hà quan trọng nào khác. Sự cô lập này khiến nó không thích hợp để sử dụng làm nơi ở lâu dài. Nó chỉ phù hợp làm điểm dừng chân hoặc điểm nhảy trên đường dịch chuyển giữa các thiên hà. Mặt trăng và các tiểu hành tinh phù hợp hơn nhiều vì chúng có lực hấp dẫn yếu. 5. Trái đất là một hành tinh có trọng lực nặng, đất chứa kim loại nặng và bầu khí quyển dày đặc, rất nguy hiểm cho các mục đích định hướng. Sự thật rằng tôi đang ở trong căn phòng này do một tai nạn đĩa bay, bất chấp công nghệ bay cao và kiến thức sâu rộng của tôi với tư cách một phi công, chính là minh chứng rõ nhất. 6. Có khoảng 60 tỷ hành tinh giống trái đất trong ngân hà, những hành tinh thuộc hệ mặt trời loại 12, hạng 7, chưa kể đến những vùng lãnh thổ rộng lớn của The Domain và những vùng lãnh thổ mà chúng tôi sẽ tuyên bố trong tương lai. Thật khó để sử dụng các nguồn lực của chúng tôi cho những mục đích to lớn hơn, ngoại trừ những cuộc điều tra định kỳ về trái đất. Nhất là khi những nguồn lực đầu tư vào đây lúc này không mang đến bất kỳ lợi ích nào. 7. Hầu hết cư dân trái đất không nhận ra họ là ESP. Một số có thể nhận thức được điều này nhưng đa số đều có hiểu biết rất hạn chế về bản thân là một ESP. Một trong những lý do cho điều này đó là những ESP đã gây chiến với nhau từ rất lâu để thiết lập sự tranh thống trị của một hoặc một nhóm ESP với một nhóm ESP khác. Vì ESP không thể giết nhau, vậy nên mục tiêu là bắt và khiến cho những ESP này không thể hoạt động. Điều này được thực hiện thông qua nhiều cách khác nhau. Phương pháp cơ bản nhất là bắt và vô hiệu hóa đối phương bằng các loại bẫy. Những cái bẫy này đã được các xã hội xâm lược tạo ra từ cách đây 64.000 tỷ năm. Chúng hoạt động theo cách rất tinh vi, bẫy thường phát ra sóng điện từ để thu hút sự chú ý và tò mò của ESP. Khi ESP bị cuốn hút và tiến lại gần nguồn sóng, ví dụ như một tòa nhà đẹp, một âm thanh quyến rũ, hoặc một ý tưởng hấp dẫn, bẫy sẽ tự động kích hoạt bằng chính năng lượng mà ESP phát ra. Một trong những cơ chế phổ biến nhất là dùng chính suy nghĩ và ý chí của ESP làm nhiên liệu cho bẫy. Khi ESP cố gắng chống cự, tấn công hoặc thoát ra, bẫy càng hút mạnh hơn. Càng chống cự, họ càng bị kéo sâu vào bên trong và bị mắc kẹt hoàn toàn. Nói cách khác, bẫy không cần năng lượng bên ngoài, nó dùng chính sức mạnh tinh thần của nạn nhân để khóa chặt họ. Eru nhấn mạnh. Trong suốt lịch sử vũ trụ vật chất, rất nhiều khu vực không gian đã bị chiếm đoạt và thuộc địa theo cách giống hệt nhau. Những kẻ xâm lược thường sử dụng chung một mô hình. 1. Sử dụng vũ khí áp đảo, thường là vũ khí hạt nhân hoặc điện tử, để chinh phục. 2. Kiểm soát tâm trí các ESP trong khu vực xâm lược bằng sốc điện, các hình thái gây nghiện, thôi miên, xóa ký ức và nhồi nhét thông tin sai lệch. 3. Cướp đoạt tài nguyên thiên nhiên. 4. Biến hệ thống chính trị, kinh tế và xã hội thành nô lệ.
Những hoạt động này vẫn đang tiếp tục cho đến ngày nay. Rồi tiếp tục giải thích. Trái đất chính là một khu ổ chuột của vũ trụ. Nó là kết quả của một cuộc diệt chủng liên thiên hà. Isby bị kết án đưa xuống trái đất vì hai lý do chính. Một, họ quá điên rồ hoặc đồi bại, không thích hợp để trở thành một phần của bất kỳ nền văn minh nào. Hai, họ là mối đe dọa đối với hệ thống đẳng cấp xã hội, kinh tế và chính trị đã được xây dựng cẩn thận và thực thi một cách tàn bạo trong đế chế cũ. Những cơ thể sinh học trên trái đất được thiết kế đặc biệt và nằm ở cấp thực thể thấp nhất trong hệ thống đẳng cấp của đế chế. Khi một Isby bị đưa đến trái đất và bị ép nhốt trong một cơ thể sinh học, họ thực sự đang ở trong một nhà tù, bên trong một nhà tù. Để đảm bảo Isby không bao giờ có cơ hội trở lại, mọi thông tin về danh tính, trí nhớ và khả năng của họ đều bị xóa sạch hoàn toàn. Isby trên trái đất là nạn nhân của sự diệt vong tinh thần và nô lệ vĩnh viễn. Họ bị nhốt trong những cơ thể sinh học yếu ớt, bị thao túng bởi lòng thù hận điên cuồng từ đế chế cũ, cái gọi là nền văn minh của trái đất. Từ kim tự tháp Ai Cập đến bom nguyên tử Hiroshima đều là sự lãng phí khổng lồ tài nguyên, lạm dụng trí thông minh và chà đạp bản chất tinh thần của mọi Isby. Nếu The Domain gửi tàu vũ trụ đi khắp mọi ngóc ngách của vũ trụ để tìm địa ngục, họ có thể dừng lại nhiệm vụ ngay tại trái đất. Hả? Điều gì tàn bạo hơn việc xóa bỏ nhận thức tâm linh, danh tính, khả năng và trí nhớ, vốn là những thứ tạo nên một linh hồn. The Domain vẫn chưa thể cứu được 3.000 Isby thuộc tiểu đoàn bị mất ở dãy Himalaya. Họ vẫn bị kẹt trong cơ thể con người trên trái đất. Chúng tôi có thể nhận ra và theo dõi họ trong suốt 8.000 năm qua, nhưng hầu hết các nỗ lực liên lạc đều thất bại vì họ không nhớ được danh tính thật của mình. Hầu hết những thành viên bị mất này đã theo dòng chảy phát triển chung của nền văn minh phương Tây, từ Ấn Độ, Trung Đông, Babylon, Ai Cập, Hy Lạp, La Mã, châu Âu, Tân thế giới và lan tỏa khắp hành tinh. Các thành viên của tiểu đoàn đã mất và nhiều Isby khác trên trái đất có thể là những công dân có giá trị của The Domain. Thật không may, đến nay chúng tôi vẫn chưa tìm ra phương pháp khả thi để giải cứu họ khỏi trái đất. Vì vậy, theo tư duy thông thường và chính sách chính thức của The Domain, cách an toàn và hợp lý nhất hiện tại là tránh tiếp xúc trực tiếp với cư dân Isby trên trái đất. Chúng tôi sẽ chờ đến khi có đủ nguồn lực để xác định vị trí và phá hủy màn chắn lực và cỗ máy thôi miên của đế chế cũ, đồng thời phát triển liệu pháp để khôi phục trí nhớ cho Isby. Wow. Bà Matilda nghe mà lạnh sống lưng. Bà dần hiểu ra rằng nhân loại không chỉ bị thao túng, chúng ta đang bị giam cầm trong một nhà tù tinh thần tinh vi và kinh hoàng nhất lịch sử vũ trụ. Và Ero vẫn còn rất nhiều điều chưa nói. Bạn còn dám tiếp tục nghe những sự thật đen tối tiếp theo không?